sống bình thường, không thù không oán. Đâu có, em đang chạy tự nhiên nó nhảy lên xe của em à. Tao thấy mày mới chở nó mà. Có, nó chạy chỗ kia đập chết cha nó giùm em đi. Lên mày ơi mày. Đời người bình đề như trời cao, làm đi xa khó không rơi lệ. Đời này anh em ta tình như hồ lúc mai xanh đêm.